Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nha. Lưu ý vì trên thị trường đang có rất là nhiều dòng máy cơ và máy tự động, cho nên với clip này mình sẽ sử dụng trên máy tự động mà mình đang có ở nhà. Đầu tiên là máy espresso, butter filter và temper đi theo máy. Cà phê xay ở mức mịn theo tiêu chuẩn của máy. Vậy là xong, giờ thì mình vào việc chính thôi. Khởi động để làm nóng máy và sau đó đợi từ 5 cho tới 10 phút tùy vào dòng máy. Chuẩn bị cà phê xay ở mức mịn theo tiêu chuẩn của máy. Lưu ý với các máy tự động thường sẽ có đi kèm với muỗng múc cà phê phù hợp, hoặc là cũng như là cái thông số đi kèm với phễu của máy. Sử dụng số gram cà phê vừa đủ với basket, dàn đều bề mặt của tay cầm, sau đó dùng một lực vừa phải nhưng chắc để nén cà phê để cố định bánh. Sau khi máy đã được làm nóng, mình sẽ lắp tay cầm vào và chọn mức độ chiết xuất phù hợp với ly cà phê mà bạn mong muốn. Thường thì với dòng máy tự động thì phần lớn sẽ là máy sẽ tự ngắt, cho nên bạn chỉ cần chọn chế độ là chiết xuất đôi hoặc là đơn. Và thế là bạn đã có cho mình một ly espresso phù hợp rồi đó. Để vệ sinh máy thì mình chỉ cần xả nước tráng cần để bã cà phê dính trên nút hết được vệ sinh sạch. Sau đó lau để khô và thùng tắt máy là xong. Và đây là phần quan trọng nhất. Bất kể bạn có làm gì, nếu có thể thì hãy uống cà phê với một cái tâm trạng tốt nhất. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, hoặc là bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nha. Like và subscribe để ủng hộ tụi mình nha.